Bạn có biết thực phẩm cũng giúp tăng cường trí thông minh khi đóng góp nhiều dưỡng chất quan trọng cho trí não? Chào mọi người, hôm nay Helen cùng nhãn hàng TH True Nuts sẽ tặng bạn 3 công thức làm một bữa ăn tối cực kỳ healthy cho cả gia đình, tốt cho tim mạch và trí não của cả bố mẹ và các con. Bộ sản phẩm sữa hạt TH True Nuts thì hiện có 5 vị là sữa hạt hạnh nhân, sữa hạt và gấc, sữa hạt mắc ca, sữa hạt óc chó và sữa hạt và nghệ. Helen sẽ chọn sữa hạt óc chó để chuẩn bị cho 3 món ăn của thực đơn tối nay nha. Sản phẩm sữa hạt TH True Nuts thì có vị ngọt rất nhẹ từ quả chà là và không dùng đường tinh luyện, cho nên gần như là không có ngọt và đặc biệt tốt cho những người ăn kiêng và tiểu đường, cho nên là mình có thể sử dụng cái này cho các cái món nấu ăn mặn được. Đầu tiên cho món khai vị thì Helen sẽ làm món trứng hấp sữa hạt óc chó. Hạt óc chó thì đặc biệt tốt cho sự hoạt động và phát triển của não bộ, rất là giàu omega 3 nè, axit folic, vitamin E, B6 giúp hoàn thiện khả năng nhận thức. Lượng calo dồi dào có trong trứng thì sẽ giúp bạn tránh khỏi những rối loạn của não bộ. Quan trọng nhất là sự kết hợp này lại ra được một món ăn cực kỳ ngon và thích hợp với cả trẻ em và người lớn nữa. Nguyên liệu của món ăn này sẽ gồm có 360ml sữa hạt óc chó TH True Nuts, 2 cái trứng cỡ lớn, 1 nhúm tiêu, nửa muỗng cà phê bột nêm, 2 muỗng cà phê nước mắm. Phần trang trí thì các bạn sẽ cần một vài cái nấm hương nhỏ, tôm và ít rau củ như là hạt bắp, đậu cô ve và cà rốt các hạt lựu. Đầu tiên thì mình sẽ lấy trứng đập ra bát và khuấy nhẹ tay cho cái hỗn hợp trứng này đồng nhất. Mình sẽ thêm vào đây là 2 hộp sữa hạt óc chó TH True Nuts. Rồi khuấy đều lên. Bạn hãy nhớ là luôn giữ cho cái phối lòng này chạm vào cái đáy tô để không tạo bọt. Và sẽ nêm vào đây thêm một ít gia vị, gồm có là nước mắm, bột nêm và tiêu. Sau đó mình sẽ chia đều hỗn hợp trứng sữa hạt này vào 4 cái cốc ramekin và nhớ lọc vo rây để cho cái món trứng hấp của mình nó được mịn màng. Và bạn đậy nắp lại hoặc là dùng giấy bạc bọc cái miệng cốc. Tiếp theo thì bạn sẽ cho nước vào nồi hấp và đun sôi. Sau đó thì sẽ hạ lửa thật là nhỏ rồi mới đặt các cái cốc trứng vào và đậy nắp hấp ở lửa rất là nhỏ khoảng 8 đến 10 phút. Nếu hấp ở lửa lớn thì trứng nó sẽ bị rỗ và không có mịn đâu nha. Tiếp theo thì nấm hương mình sẽ cắt vỏ chân và thái lát mỏng. Tiếp theo mình sẽ cho rau củ vào nồi và có bỏ chút muối để chần khoảng 2 phút. Tôm và nấm thì cũng chần nhanh cho vừa chín tới xong rồi vớt ra. Sau khi hấp 8 đến 10 phút thì trứng sẽ đông mịn bề mặt và bạn sẽ cho tôm và các cái loại rau củ lên trang trí cho thật là bắt mắt nha. Sau đó đậy nắp lại và tắt lửa, ngâm thêm khoảng 5 phút nữa cho trứng chín thật là đều. Món này sẽ ngon nhất lúc mà vừa hấp xong. Hãy lên ăn thử miếng nha. Trứng hấp mềm mịn và tan ngay trong miệng. Nó rất là thơm, vị thơm của sữa hạt và giòn sần sật của các cái loại rau củ, rồi hòa quyện với vị ngọt ngọt của nấm hương và tôm. Món khai vị này chắc chắn sẽ hít veo trong chớp mắt. Món chính trong bữa ăn tối nay sẽ là món lẩu, và Helen đặt tên cho món lẩu này là lẩu thông thái vì các thành phần của món lẩu đều đặc biệt tốt cho sự hoạt động và phát triển của não bộ, như là sữa hạt óc chó nè, nấm, cá hồi, rau xanh vân vân. Nguyên liệu sẽ gồm có 500ml sữa hạt óc chó TH True Nuts, 500g thịt đùi gà, 1 khúc gừng, ít hành tím và ớt, khoảng 200g củ cải và 1 khúc puero, 300g nấm các loại như là nấm đông cô, nấm kim châm vân vân, 1 bìa đậu phụ và 300g cá hồi. Ngoài ra các bạn cũng cần có các loại rau ăn lẩu như là tàng ô, cải xanh, cải thảo vân vân. Đầu tiên thì gà mình chặt miếng vừa ăn, sau đó mình sẽ ướp với lại một ít hành tím băm, bột nêm, nước mắm, ít tiêu và trộn đều lên và để 15 phút cho thấm. Bây giờ mình sẽ cho vào nồi ít dầu ăn và cho hành tím và puero thái lát vào phi thơm. Sau đó sẽ đổ gà vào lên. Rồi cho vào đây 1 lít nước, thêm củ cải, bắp vào cho ngọt nước, thêm 2-3 lát gừng nữa nha. Đun sôi rồi vớt bọt và hầm khoảng 20 phút cho gà mềm. Tỉa hoa trên đầu cái nấm đông cô cho đẹp mắt.
Đậu phụ thì đem cắt miếng vừa ăn. Cá hồi thì thái lát, còn rau các loại thì mình sẽ nhặt rửa sạch. Gà hầm mềm thì bây giờ mình sẽ cho vào đây 500ml sữa hạt óc chó TH True Nut. Dòng sản phẩm này có cả loại hộp lớn 1 lít, rất tiện dùng trong nấu nướng. Nêm nếm lại với chút muối và mắm cho vừa ăn. Xong rồi mình sẽ đun sôi trở lại và vớt bọt. Sắp rau, nấm các loại, đậu phụ và cá hồi sẵn vào trong cái nồi lẩu. Rồi múc phần nước dùng gà và sữa hạt này đổ vào ngập nồi lẩu rồi đun sôi. Bạn có thể dùng với bún, mì vàng hoặc là ăn với cơm như một món canh cũng rất là ngon. Phần nước lẩu thơm bùi, hơi sánh và ngọt thanh, rất là dễ ăn. Ngon hơn mong đợi luôn mọi người. Hãy thử xem nha. Món tráng miệng kiêm với thức uống cho bữa tối hôm nay sẽ là sinh tố sabuche với sữa hạt và sô-cô-la. Ngoài thành phần sữa hạt óc chó tốt miễn bàn rồi thì sabuche cũng rất là giàu vitamin B, giúp cho hệ thần kinh phát triển. Và sô-cô-la thì cũng nằm trong danh sách thực phẩm thông thái vì nó giúp thúc đẩy khả năng tìm tòi, suy nghĩ và tăng sức mạnh não bộ, giúp cho cơ thể làm việc hiệu quả. Nguyên liệu cho món này các bạn sẽ cần 200ml sữa hạt óc chó TH True Nut, 4 trái sabuche hay còn gọi là hồng xiêm, 1 miếng sô-cô-la và một ít hạt chia. Sabuche thì mình sẽ gọt vỏ và bỏ hạt. Bạn có thể cho sabuche vào tủ đông để khỏi phải thêm đá thì món sinh tố nó sẽ đậm đặc và ngon hơn. Thêm vào đây 200ml sữa hạt óc chó TH True Nut. Rồi bẻ nhỏ miếng sô-cô-la và cho vào luôn. Xay nhuyễn rồi rót ra ly và dùng lạnh. Thêm vào ít hạt chia nữa cho thêm phần bổ dưỡng nha. Do sabuche nó rất là ngọt rồi cho nên món này mình không cần dùng thêm đường nữa đâu. Ta-da! Vậy là bữa tối của chúng ta đã hoàn thành. Bạn thấy đấy, thực phẩm cũng đóng góp một phần quan trọng giúp cho tăng cường trí thông minh và phát triển vượt trội. Hãy bổ sung các món ăn bổ dưỡng như thế này vào thực đơn để cả nhà của mình cùng thưởng thức nha. Hãy tag 3 người bạn của bạn vào đây để cùng thực hiện thử thách chia sẻ công thức Eat Clean nha. Cảm ơn mọi người. Bye bye!